những cái hành động này chắc là sẽ không có thực sự xứng đáng để mình nỗ lực đâu. I think each of us experienced something similar at some point. Có nghĩa rằng là ai trong chúng ta cũng đã từng trải qua cái cảm giác này trong cuộc sống một vài lần rồi, đúng không ạ? Using coaching perspective as a lifestyle in such a situation will mean stopping and saying to myself, okay, here comes a coaching opportunity. Vậy thì khi mà chúng ta ứng dụng cái khía cạnh về coaching vào trong phong cách sống của mình với cái tình huống này, thì có nghĩa rằng là chúng ta sẽ cần phải dừng lại ngay lúc đó và nói với chính mình rằng là ok, đã đến lúc mà chúng ta nhìn thấy được một cái cơ hội của coaching ở đây rồi đây. What am I afraid of? Chúng ta đặt những câu hỏi, ví dụ như tôi đang sợ cái gì vậy? What is stopping me now? Điều gì đang cản trở tôi vậy? What growth opportunities stay behind that? Vậy thì qua đây